tên tên. Ôi giời ơi, lại là bể cá à? Xin chào tất cả các bạn, mình là Kim Anh, mình là vợ của cái anh Green Happiness này đây. Thú thật với các bạn, về thú vui thủy sinh thì mình cũng không có hiểu biết, nhưng không có đam mê đâu. Tuy nhiên là mình nghĩ hai vợ chồng thì mỗi người sẽ có những sở thích riêng, và đây là một cái thú chơi khá là lành mạnh, tao nhã. Vậy tại sao mình không ủng hộ chồng mình nhỉ? Khá là ok mà. Anh ơi, thế cái đống này hết bao nhiêu tiền đấy? Bây giờ em mới nhớ ra. Hả? Ui dạ, có đáng bao nhiêu đâu. Cái bể thì có 100 bạc, cái mà cái chân thì anh đi xin được. Mấy cái đồ lặt vặt kia tầm 1 triệu quay đầu, thoải mái. Này vừa thế, anh về rồi đây. Bể cá của anh đâu? Anh về rồi à? Ui, hôm nay sẽ phải khen em cho mà xem. Đống này nhá, anh mua có 1 triệu không? Vừa có chú qua nhá, giải 2 triệu. Em bán luôn rồi. Ui, hơi to rồi. Không được, không xong rồi, toang thật rồi ông giáo ơi. Ê, anh bảo cho mà nghe đây này. Nói chung em biết đấy, đồ chơi thì có bao giờ là rẻ đâu. Ví dụ em nhìn thế này. Đấy, cái bể này nhá là kính siêu trong đấy chứ không phải kính thường đâu. Bên Aqua Thanh Xuân đang bán là 1,2 triệu. Ok chưa? Thế còn cái tủ này thì em đi đặt tủ bao nhiêu em biết, thì còn gì nữa. Cái quầy lại Tân đặt mấy triệu. Cái tủ này anh đặt có hơn 1 triệu thôi, như rơi vào tầm khoảng 1,4 triệu. Chống ẩm, yên tâm. Chơi thì được 3-4 năm, chắc vậy. Máy lọc này thì cũng thường thôi, lọc quốc dân 900.000. Còn cái bình CO2 này loại này thì nói chung là xịn sò. Bình nhôm, van điện, bật tắt theo giờ. Và CO2 thì rất cần thiết cho bể thủy sinh. Cây cối nói chung, em cũng thích trồng cây em biết rồi mà. Rồi, tóm lại. Cái bình này thì là xem nào, nhẹ nhàng, đâu tầm 1,6 triệu, 1,7 triệu gì đấy, đủ bộ, nhẹ mà. Nhưng mà đây này, hay nhất là cái quả đồ chơi này. Wow. Đó, em trông có xịn sò không, hiện đại không? Con này Từ. Nhưng mà anh nói trước nhé, cứ bình tĩnh nhé. Con này giá bán của nó bây giờ là khoảng 7 triệu. Nó bảo cứ bình tĩnh là như thế này. Đây là đèn của Zline. Và xin giới thiệu với em, đây là một YouTuber chuyên về thủy sinh. Vì thế là hãng Zline đã quyết định là tài trợ cho anh cái đèn này để chơi cho chiếc bể 60. Ghê không? Không mất tiền gì? Không mất tiền. Được. Đấy các bạn ạ. Thế là em mình nghe sẽ một hồi ấy, thì tổng tất cả đầu tư trong cái bể hết bao nhiêu vậy? Nghe anh nói một hồi chả nhớ được. Nói chung là như thế này, với một cái bể 60-40-40 mà làm đẹp, xịn sò, hiện đại, bố cục ok đi, thì mình sẽ đầu tư cho là khoảng 20 triệu. Ôi trời ơi, một thú chơi quá xa xỉ. Nhưng mà thôi, thay vì những thú chơi ngoài đường kia thì em thấy cái này vẫn còn ổn chán. Ok nhá, tha cho anh đấy. Quá ổn luôn, thấy không các bạn? Và đó là câu chuyện của mình. Thế là đợt này có cái để nghịch rồi, nhất là lại còn được bà xã setup bể cùng nữa. Bây giờ thì mình sẽ cùng các bạn đi khui mấy cái thùng này ra nhé. Nào, đầu tiên là cái anh lọc thùng quốc dân này đây, Atman DF 700. Nói chung nó là một sự lựa chọn tuyệt vời cho một chiếc bể kích thước 60-40-40. Và tất nhiên trong giai đoạn này cũng chẳng sẵn hàng cho lắm, bởi vì các bạn biết đấy, đang mùa dịch tắc biên, hàng Trung Quốc không để về được. Nếu chúng ta không mua được Atman DF 700 thì chúng ta có thể mua các con tương đương kiểu như là Sun 702 này, hoặc là hình như là Ehem 2213 gì đó. Nhưng tất nhiên lọc Ehem thì nó trên tầm và trên được tầm giá rồi các bạn ạ. Đó, chúng ta có những cái phần, đây là cái hộp này, được các cái phụ kiện in out đây. Thằng nhân vật chính của chúng ta rất đơn giản như thế này thôi, y hệt như là DF 1003, 3 khay vật liệu lọc. Tuy nhiên kích thước nhỏ gọn hơn và tất nhiên công suất của nó cũng nhỏ hơn rồi. Một con lọc này thì có thể cân được một chiếc bể
khoảng 60-40 như thế này, hoặc lên khoảng 80, 40, còn nếu mà lên đến 90, 45 thì mình thấy nó cũng bắt đầu hơi đuối rồi. Lúc đấy tốt nhất là dùng EF 1300 thôi. Những cái khóa nhựa này các bạn lưu ý nhé, chúng ta mở cẩn thận ra, đừng mở cố quá làm cái gì, không có làm nào gãy nhé. Đây, xoài tứ tung. Đây là cái phần đầu máy này, chúng ta có phần motor này, cái quạt ở trong này có thể tháo ra thay vệ sinh được. Cái ấm chặn này, đây là khay này. Lưu ý với các bạn là mình đã nhắc các bạn một lần rồi đó, các cái khay này kích thước nó có thể là nó hơi chênh nhau một xíu đấy, nên nếu các bạn sóc lung tung thì có thể lúc các bạn đưa khay lọc vào nó sẽ hơi khó một chút. Vì thế là mình sẽ tranh thủ viết số luôn. Đây là khay số 1 ở trên cùng này. Đây là trong này có bóng lọc nhé, còn ngăn 1 thì có bông lọc, người ta cho sẵn rồi. Số 2 này và khay số 3. Với một chiếc lọc DF 700 thì mình vẫn có thể tận dụng lại các vật liệu lọc của hãng. Ở dưới cùng mình có thể cho sứ lọc này, sau đó đến bông lọc này, đến bóng lọc này. Và như vậy mình có thể lọc gạn cặn thô ở dưới cùng này, sau đó đến lớp bóng lọc là vi sinh này, và trên cùng sẽ là vật liệu lọc matrix, là vật liệu lọc vi sinh tốt nhất. Và phía trên matrix thì có thể cho một lớp bông mỏng. Như vậy thì mình đã có đầy đủ là lọc thô này và lọc vi sinh. Và việc lắp đặt một chiếc lọc DF 700 thì cũng rất là đơn giản thôi. Chỉ có điều các bạn cần phải chú ý là chúng ta cứ làm nhẹ nhàng và đừng có ấn mạnh các chốt để tránh trường hợp bị gãy chốt nhé. Rồi, như vậy đây là cái phần đầu nối và khóa dòng. Mình sẽ lắp phần này vào trong lọc của mình. Thế còn với món đồ chơi xa xỉ này, đó là chiếc đèn Z-Light Quimaven thế hệ thứ 2 mà chúng ta có thể thấy ở đây. Trông thiết kế rất ấn tượng ngay từ vỏ hộp của nó. Đây là đèn dành riêng cho bể thủy sinh. Và chúng ta có thể thấy một số thông tin, ví dụ như là model của đèn này, ánh sáng quang phổ này, và số lượng các mắt LED. Tổng công suất của đèn là 90W. Và chúng ta thấy ở đây có số lượng các bóng LED, ví dụ như là 21 bóng màu trắng lạnh. Kích thước tối đa có thể sử dụng cho một chiếc bể 90, nhưng theo cá nhân mình, sử dụng cho bể khoảng từ 60 đến 80 là phù hợp. Chúng ta sẽ cùng unbox nó nhé. Các bạn có thể thấy thiết kế từ trong ra ngoài trông rất là hiện đại. Các dây dẫn và thiết bị đều được bọc cẩn thận. Có cả thiết bị kết nối thông minh đây. Nhìn chiếc đèn này, các bạn có thể thấy phần máng nhôm tản nhiệt trông rất sang trọng và hiện đại. Mình rất là thích hình thức của chiếc đèn này. Tuy nhiên để có thể review chính xác được thì mình cần phải sử dụng đèn trong một thời gian để đánh giá về hiệu quả sử dụng đối với các loại cây thủy sinh nữa. Việc set up một chiếc bể thủy sinh thì không hề đơn giản chút nào, cho nên là cứ đến phần khó là mình sẽ... Châu ơi! Đây, tôi đây. Đây, tôi đã chuẩn bị sẵn rồi đây. Đấy các bạn ơi, nếu mà khó quá thì setup sẵn cái phần layout bên ngoài như thế này. Và sau đó thì xin mời quý cô hãy cho vào bể đi ạ. Đây, các bạn thấy là khi mà mình làm cái phần bố cục này đó, có đơn giản không? Quá đơn giản phải không ạ? Đấy, một cái bố cục như này là nặng khoảng 3 cân. Và tất nhiên một quý cô như thế này có thể cho nó vào bể một cách rất dễ dàng. Mình đã làm nó rất vừa với chiếc bể này rồi. Đoạn nào thừa thẹo là mình sẽ phải cắt xẻo nó đi bớt thôi. Vì thế là công đoạn này như vậy chúng ta đã hoàn thành xong rồi. Sau đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách setup một cái phần layout thô ở bên ngoài. Việc setup khởi tạo layout thô bên ngoài này có rất nhiều ưu điểm. Thứ nhất là chúng ta có thể dễ dàng trong việc thao tác, sắp xếp này, đính cái nọ gắn cái kia vào này. Và thứ nữa là sau khi setup xong rồi thì chúng ta có thể đặt thẳng cái tấm này vào trong bể. Và như vậy chúng ta định hình được luôn bố cục. Với nhiều bạn làm kinh doanh thì các bạn rất là khéo tay và các bạn có thể tiến hành là setup những cái phần layout thô này để chúng ta đăng lên trên mạng, chúng ta bán. Và mình nghĩ rằng đây cũng là một cái cơ hội để chúng ta có thể trải nghiệm đấy ạ. Thế thì một cái tấm format như thế này với chiếc bể 60 của mình thì mình chỉ cần dùng tấm khoảng 5 ly thôi. Sau khi setup xong nó có hơi võng một chút cũng không vấn đề gì cả. Đó, thế còn nếu các bạn định sử dụng cho bể to thì chúng ta nên chia phần ra, hoặc là chúng ta có thể phải sử dụng tấm format dày hơn các bạn nhé. Đó, thế bây giờ chúng ta có tấm format này, chúng ta có lũa này, đương nhiên rồi.
đây là những nguyên liệu rất cần thiết này. Chúng ta có đá này, ở đây mình sử dụng là lũa đỗ quyên và đá đen Gia Lai này. Chúng ta có các cái vật gắn kết như là sử dụng giấy vệ sinh để gắn kết đá với nhau này, hoặc sử dụng những cái phần chúng ta gọi là cái phần đầu lọc của thuốc lá để chúng ta gắn lũa với đá rất là chặt. Và keo ở đây mình sử dụng đơn giản thôi các bạn ạ, vẫn như mọi khi, đó là keo 502 các bạn nhé. Chúng ta lưu ý là chúng ta phải tính được cái khoảng layout của chúng ta làm sao nó không bị vượt quá bể. Thì khi chúng ta cho vào bể thì chúng ta mới có thể cho vừa vặn được. Ví dụ như cái tấm này ở đây mình sẽ làm cái tấm giới hạn cho layout luôn, có nghĩa là layout của mình không được rộng ra vượt quá cái tấm này và không được dài quá cái tấm này. Thì khi mình đặt vào bể nó sẽ rất dễ dàng. Mình có muốn xê dịch nó một chút cũng không có ảnh hưởng gì cả. Nào, bây giờ mình có thể sẽ ý tưởng một chút xem nào. Với những cái khúc lũa như thế này thì mình đã ngắm nghía nó ở bên ngoài rồi, thì mình có thể tiến hành ghép nó vào với nhau. Đấy, ví dụ như dáng khúc này sẽ chia ra này, còn khúc này thì sẽ mình tiến hành là gắn lũa và đá với nhau bằng việc là sử dụng giấy vệ sinh hoặc là đầu lọc của thuốc lá, sau đó thì đổ keo 502 vào và mình có thể tạo thành một khối kết nối vững chắc. Sau đó thì mình cắt bỏ bớt cái phần viền để cho bố cục của mình trở nên gọn hơn và dễ đưa vào bể hơn. Bây giờ thì chúng ta sẽ cho cái đèn xịn sò lên nhé. Đấy, em gá cho nó vào cái phần mép rồi, ok được rồi. Bên này của anh cũng sẽ cho nó vào. Rồi, thế là xong. Đấy, như vậy là các bạn thấy chiếc đèn Z-Lite đã được lắp đặt lên rồi. Trông khủng quá phải không ạ các bạn? Tuy nhiên là để vận hành chiếc đèn này thì không đơn giản, chỉ có cắm điện lên là xong. Mà nó còn là một thiết bị kết nối rất thông minh. Chúng ta sẽ có những cái ứng dụng ở trên điện thoại và chúng ta có thể tùy chỉnh để cho ánh sáng của đèn sẽ được bật tắt theo cái phong cách, theo cái ý muốn của chúng ta. Suýt chút nữa thì quên, các bạn cần phải lưu ý là chúng ta nhớ lót đáy bể bằng cao su non trước khi mà setup. Một số bạn thì có thể dùng bìa nhưng mà cao su thì nó sẽ có cái tính đàn hồi và êm hơn. Mình tiến hành đặt bể lên này, sau đó thì cho bố cục vào. Và nếu thích thì các bạn có thể dán cái phần background ở đây. Chúng ta có thể sử dụng đề can dạng mờ như thế này. Nhiều bạn hỏi tại sao lại dán đề can mờ? Đơn giản thôi các bạn ạ, để giúp cho chúng ta không bị nhìn thấy các cái chi tiết ở phần đằng sau lưng của bể. Ví dụ như là bàn ghế ở phía đằng sau trông nó sẽ không hợp thẩm mỹ khi mà chúng ta nhìn một cái khung cảnh rất là tự nhiên bên trong chiếc bể thủy sinh. Cũng hòm rồi đây, thế là có ánh sáng rồi này, lọc chuẩn bị xong rồi này, bố cục xong rồi này, còn gì nữa không nhỉ? Cái này sao anh? À đúng rồi, đây là một trong những yếu tố mà có lẽ là cũng sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến chiếc bể thủy sinh của các bạn, đó chính là vấn đề về dinh dưỡng. Trong những video clip trước thì các bạn thấy rằng mình rất hay sử dụng cốt nền Vũ Aqua, nhưng có một số nhược điểm sau. Thứ nhất, quý cô này chắc hẳn sẽ không thích bẩn đâu ạ. Thứ hai nữa đó là việc sử dụng cốt nền Vũ Aqua thì có lẽ là rất phổ biến ở Hà Nội, nhưng nhiều bạn ở tỉnh, các bạn ở các vùng khác cũng như bạn mình ở thành phố Hồ Chí Minh thì không có cốt nền Vũ Aqua để xài. Vì thế là mình sẽ hướng dẫn các bạn sử dụng một cái loại cốt nền công nghiệp cũng rất nổi tiếng, đó là cốt nền của JBL. Sản phẩm này có tên là Florapon. Và khi mà sử dụng sản phẩm này thì một gói, một hộp như thế này nó khoảng hơn 200, như khoảng 230 hay sao, 230 ngàn, thì nó sẽ sử dụng được cho hồ từ 60 cho tới 100 cm. Với chiếc hồ của mình ở đây á thì mình nghĩ rằng chỉ cần sử dụng khoảng 2/3 gói này là ok rồi. Thế còn cái lớp phủ ở trên thì chúng ta có thể sử dụng sỏi này cũng được. Nhưng ở đây thì mình vẫn khuyên các bạn là nên sử dụng loại nền phủ công nghiệp này. Và đây là loại nền, cũng là nền quốc dân đây, được rất nhiều bạn đã ưa chuộng và sử dụng trong thời gian vừa qua. Đó chính là phân nền Gex. Và sau đây thì bà xã của mình sẽ giúp mình trải nền cho chiếc bể này nhé. Sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn về việc trải nền. Chúng ta đầu tiên là cho cốt nền xuống này, trải một lớp mỏng. Nếu các bạn muốn trải cho một chiếc bể to hơn thì chúng ta có thể trộn đều cùng với cả nham thạch.
và sau đó có thể trải chúng khắp vào bể. Ở đây mình trải sau đó thì vun gọn lại và tiến hành là phủ phần nền gex ở phía trên. Trải theo nguyên tắc giống như kiểu gói bánh chưng như thế này thì phần cốt nền sẽ ở phía trong. Thôi để anh xử lý cho nó nhanh. Tiếp đổ thế này thì không biết đến bao giờ. Các bạn ơi, phần nền này thì mình lưu ý này, cốt nền mình đã trải phía dưới rồi, phần nền phủ này mình sẽ trải phía trên. Và theo cái nguyên tắc mà ADA là một trong những hãng thủy sinh lớn nhất hiện nay, họ thường hướng dẫn đó là phía trước chúng ta sẽ đổ cao khoảng 4 phân và phía sau chúng ta sẽ đổ cao khoảng tầm 7 đến 8 phân các bạn nhé. Bây giờ thì mình sẽ thế này, thôi làm thế này cho nó nhanh các bạn ạ. Làm cái kia lâu quá. Chúng ta có thể dùng chổi lông để tiến hành phẩy sạch các cái phân nền gex ở trên lũa và đá. Sau đó thì đến một công đoạn chúng ta gọi là điểm các cái chi tiết đá vào phần chân lũa để tạo nên sự hài hòa và tự nhiên cho bố cục của chúng ta. Phần này thì các bạn cứ làm thế nào nếu thấy ưng mắt của mình là được nhé. Chúng ta nên sử dụng những viên đá nhỏ xếp vào với nhau như thế này thì sẽ tạo ra sự tự nhiên. Đừng quên một công đoạn đơn giản nhưng hết sức quan trọng, đó là xịt ẩm nền trước khi cho nước vào. Như vậy là phần layout của mình cũng đã hoàn thành xong rồi. Bây giờ bước tiếp theo là mình sẽ tiến hành cho nước vào bể thôi. Và nguyên tắc cho nước vào bể là gì hả bà xã ơi? Vào nước thật chậm, tránh làm xối nền, có đúng không anh? Wow, 10 điểm luôn. Vào nước thật chậm, tránh làm xối nền. Nếu các bạn vẫn chưa biết cách làm như thế nào thì xin mời hãy xem video clip nhé. Chúng ta tránh làm sụp nền lên thì nước bể sẽ trong ngay từ lần cho nước đầu tiên. Đây là mình đang cho nước vào rồi. Và các bạn thấy là khi mà mình làm một cái phần layout ở bên ngoài thì phần lũa của mình đã được gắn chặt vào tấm formex và gắn chặt vào đá. Vì thế là kể cả những loại lũa nhẹ như là lũa đỗ quyên mình đang sử dụng ở đây thì các bạn cũng không lo lũa nó bị nổi lên và ảnh hưởng đến bố cục của chúng ta. Còn rất nhiều bạn khi mà chưa kinh nghiệm setup mà lũa nhẹ chúng ta chưa kiểm tra, chúng ta đã setup bố cục luôn, đến lúc vào nước và lũa bị nổi lên thì tiến hành lắp đặt các thiết bị ở trong bể như là lọc này, CO2 này. Ai đây? Em xếp hàng thôi. À, xếp hàng à? Vâng. Đợi mình tí. Bình tĩnh, đứng xa, cách xa 2 mét. Em ơi, khiếp làm gì mà cẩn thận đấy. Tiên chuyển khoản rồi đấy nhá. Vâng, ok. Bye bye. Ok, cảm ơn nhé. Đấy anh em ạ, mùa Covid nên cứ phải vậy cho nó cẩn thận. Wow. Phải rất cảm ơn những shop như Thủy Sinh Tím vì thời gian gần đây vẫn hoạt động và ship hàng cho anh em. Số lượng cây có thể không được đa dạng lắm, tuy nhiên mình vẫn có thể xài được, như là huyết tâm lan mini này hay là về ốc xanh này. Còn đây là cây huệ nước trồng trong bát đất. Chúng ta cần phải xử lý làm sạch cây này trước khi mà chúng ta đưa vào bể. Đầu tiên là bóc bớt cái lớp đất đi này, sau đó thì ngâm trong xô nước khoảng tầm 15 đến 20 phút. Có cả một vị khách không mời đây các bạn ơi. Sau đó thì chúng ta ngâm và làm cho đất mềm và chúng ta tơi sạch cái lớp đất này, rửa sạch lớp đất này. Sau khi rửa xong thì chúng ta sẽ tiến hành tách nó ra làm nhiều phần, nhiều ngọn nhỏ như thế này. May quá hôm nay có cô trợ lý hỗ trợ rồi. Chúng ta cứ cắm khoảng tầm 2-3 ngọn
trong một lần cắm như thế này. Và có thể sử dụng nhíp này hoặc là panh cắm cây chuyên dụng. Các bạn có thể mua tại các Aqua nhé. Những loại cây thủy sinh mình rất thích như là giấy này hay là dương sỉ này, phải nói là không dễ mua chút nào cả. Và cảm ơn anh Trễ Aqua đã giúp mình ship những cái cây này. Chúng ta tiến hành là gài những cây này vào phần hốc lũa. Nếu các bạn có những cái bộ lũa mà nó không có nhiều hốc thì chúng ta có thể dùng keo thủy sinh để chúng ta gắn các loại cây này và làm cho bố cục lũa của chúng ta trở nên mềm mại và tự nhiên hơn rất nhiều. Việc cập nhật về quá trình phát triển của bể và chế độ chăm sóc, mình sẽ làm một video clip riêng để chia sẻ. Rất mong các bạn sẽ chú ý theo dõi và ủng hộ kênh. Vậy là cuối cùng chiếc bể thủy sinh tâm huyết của hai vợ chồng cũng đã hoàn thành rồi. Hôm nay bà xã cảm thấy thế nào? Mỏi lưng chết đi được, nhất là lúc mà cắm mấy cây chân trâu này. Em thấy nhá, đây là một thú vui rất là xa xỉ, để tốn thời gian nữa. Chắc là không dành cho những người thiếu cân nhẫn như em đâu. Thôi được rồi, để tối chồng đấm lưng cho. Và các bạn ơi, thú chơi nó là như vậy mà, cũng phải dành chút thời gian, tâm huyết và công sức cho nó chứ, phải không hả bà xã? Vâng, anh ơi, thế bể như thế này đã xong chưa hả anh? Với cả bao giờ là thả cá được? Em chỉ thích mỗi khâu thả cá thôi. Chiếc bể như thế này của chúng ta đã hoàn thành xong công đoạn setup. Tuy nhiên, để có thể có được một chiếc bể thủy sinh phát triển đúng theo ý muốn của chúng ta thì vẫn cần có thời gian nữa, phải không hả các bạn? Và ở đây thì chúng ta sau khi setup xong rồi thì chúng ta cần phải chăm sóc chiếc bể này. Đặc biệt với những bể mới setup như thế này thì trong khoảng 1 tháng đầu mình cho rằng đây là khoảng thời gian vàng. Và cá của em có lẽ chắc cũng phải đợi khoảng 3 tuần đến 4 tuần nữa mới thả được. Anh ơi, em thích chơi cả tép nữa thì tép có thể thả cùng với bể này được không? Hoàn toàn có thể. Khi mà chúng ta setup bể xong thì chúng ta nên chăm sóc nó kỹ lưỡng trong khoảng 1 tháng đầu. 1 tuần đầu chúng ta nên thay nước thường xuyên. Thậm chí là có thể là thay mỗi một ngày 50-70% nước liên tục trong 1 tuần đầu tiên. May quá, em không phải là thay nước. Lại là việc của mình đây rồi. Và sau 1 tuần đầu tiên thì chúng ta có thể tiến hành thả các loại như là cá ô tô này, cá bút chì này, hoặc là thả ốc Nerita sau khoảng 2-3 ngày nữa, vì chúng ta có thể phòng tránh vấn đề về tảo nâu và rêu hại. Tuy nhiên các bạn cũng lưu ý rằng là khi mà chúng ta setup bể thì trong thời gian đầu tiên chúng ta cũng đừng nên cho quá nhiều thứ vào trong bể của chúng ta. Ví dụ như là đặc biệt là các loại hóa chất đó, chúng ta chỉ nên bổ sung thêm vi sinh mỗi khi thay nước mà thôi. Còn những loại như là một số bạn cẩn thận quá hỏi mình là liệu ví dụ như là thuốc diệt rêu có đổ trước để phòng được hay không á, thì mình khuyên thực lòng đó là không nên đổ trước đâu. Và cứ như vậy mình chăm sóc bể trong một thời gian, mình theo dõi quá trình phát triển của cây cối. Thậm chí có những loại cây ban đầu mới set như thế này thôi nhưng nó không được hợp với bể lắm thì chúng ta có thể tiến hành thay thế. Đó, và công việc của bà xã hàng ngày là cũng phải để ý giúp anh đi nhé. Thế nên là video clip của mình đến đây là kết thúc rồi. Cảm ơn các bạn đã chú ý theo dõi video clip của mình rất nhiều. Và không gì nữa không nhỉ? Mọi người nhớ like và subscribe nha. Nhớ đăng ký kênh của mình và ấn chuông để có thể xem được nhiều video clip hơn. Đến đây thì clip kết thúc rồi. Vợ chồng mình xin phép được cảm ơn và chào tất cả mọi người nhé. Xin chào tạm biệt.